quý vị và các bạn. Lâu lắm rồi mọi người không thấy mình đi ăn sáng đúng không? Từ cái lúc làm răng giờ tự nhiên là ăn nó chưa có ổn định lắm, cho nên là cũng hạn chế đi review đồ ăn lại. Nhưng mà sáng nay thì bắt đầu trở lại hành trình truy lùng các quán ăn sáng ngon. Mình đang có mặt tại số 142 đường Võ Thị Sáu. Bên tay phải của mình là cái tiệm IP Moda, một cái cửa hàng rất là thời trang rất là lớn, và đây có một cái con hẻm không thấy rất là đông. Và mình đi ra qua đi ngang đây mấy lần rồi, để ý rồi, có cái tiệm có một cái xe mì ở đây, mà không phải là xe mì này mình để ý đâu, mà ngày xưa cách đây là mấy chục năm mình học ở trường La Sang Đức Minh ở đây á. Cái trường La Sang Đức Minh là bây giờ là cái trường gì ở cán bộ gì đã bỏ, trường gì đào tạo gì ở Võ Thị Sáu nè, là ngày xưa mình học ở đó lúc bé, lúc mình học lớp 1 á, lớp 1 lớp 2, cho nên mình biết cái tiệm mì này. Mình nhớ là ba mẹ mình có dắt mình đi ăn cái tiệm này rồi, ba đời rồi, lâu lắm, chắc mình nghĩ chắc có đến hơn 50 năm là cái chắc. Nào bây giờ mời mọi người đến vào ăn thử mì Ba Đời, một cái tiệm mì mà chắc là rất lâu đời ở Sài Gòn này. Heo để bà con nhìn cái xe thôi là biết cái xe này đã lâu cả. Dạ đợi em chút đi ăn rồi. Có khô hay nướng, có khô. Rồi chục cái tô mì 3 giáp đi. 73.000. Rồi chục cái tô mì 3 giáp với tô mì Hoàng Khánh. Lấy tiền lẻ như trong nó khói à. 10.000 để chục á. Đây, nhìn cái xe là mình nói mọi người không tin, nhưng mà nhìn cái xe đó, nhìn cái máy thôi là biết cũng rất là cũ rồi ha. Rồi các cái hình của trong các cái phim, trong các cái chuyện sử tàu này đó, chiếc Ứng Long rồi, nó cũng đều tóc vẫy hết trơn rồi. Đây là tiệm mì Thái Ký nha. Mình thấy có luôn các cái biểu tượng đồng hồ này, giống như là các cái biểu tượng của Sài Gòn xưa vậy đó. Nữa. Đây, nếu mà các cô xe mì mới là bây giờ cái bàn này là người ta làm cái bằng inox, còn đây là bằng gỗ. Rồi một cái mì Hoàng Khánh phải lớn. Đây làm mì nè. Dạ. Với những các gì lúc này còn ở chỗ Cò Lả không? Cò Lả còn không? Đây đó không? Không bán không? Gì đó? Dạ, Cò Lả dạ còn dạ. Bên trường chỗ đại học tế dạ. Nhớ không? Dạ dạ đó. Đây là đi làm anh. Đây là đi làm. Nó còn 2 tô là tô mì với tô mì lớn không mở không được free. Từ Sài Gòn. Sài Gòn. Xe mì lâu năm rồi. Dạ, xe mì lâu năm Ba Đời. Ăn đi nữa, cảm nhận được chứ, ăn dạ, chưa? dạ rồi, giờ còn ăn. Ở đâu không? Có. Nhỏ đây cũng vui chút. Chú ngồi đây nha. Dạ. Có ngồi đây nè. Dạ dạ. Để em sáng vô. Đó. Đó, để sắp xếp cho. Ok. Dạ, rồi cho tô mì khô rồi. Dạ. Mì khô 2 bát. Dạ. Với lại một chén Hoành Thánh. Chén Hoành Thánh nước. Ở đây thấy thà kêu 3 bát không? Mình kêu 2 bát. Dạ cho một trước đi cô. Bé này đang sau không? Cái đó là tô mì Hoàng Khánh không mở, không hành ly với tô mì phở, tô mì. Một tô tí không giá. Nhưng đã chậm rồi. Thấy cái cây thanh thanh. Dạ nói cô cho xem lại. Rồi tô mì thích sẽ lớn. Hầu
hết các quý khách đến đây là đều ăn ba bát, có mình ăn hai bát thôi. Rồi cái đó trụng tô mì trước đi. Dạ, cho em một tô trước. Trụng tô mì với tô hủ tiếu không có lấy giá nha. Không ăn lại gì đó. Rồi, hai nhát. Một cái mì Hoàng Thắng thôi. Có cái hồng vàng ở dưới. Ủa này Hoành Thánh nhà làm á hả chị? Nhà làm. Dạ. Mì cũng nhà làm luôn. Nhà làm. Luộc cho đây tô mì đi. Quý vị các bạn thân mến, Tô mì với tô hủ tiếu không có lấy giá. rất là thích đi ăn mà những cái quán hẻm giống như những cái hẻm nhỏ Sài Gòn thì có những cái quán ăn như thích vô cùng. Những ai mà ở Sài Gòn cách đây vài chục năm cái thời kỳ của mình hoặc là những người lớn tuổi hơn nữa thì chắc chắn luôn luôn sẽ rất là thích cái không khí này. Nó như vậy nó đúng chất Sài Gòn đúng không quý vị các bạn? Để ngồi trong một cái con hẻm hẻm không quá lớn nha, hẻm nhỏ quá thì không, hẻm không quá lớn. Buổi sáng rồi sẽ ăn mì, hủ tiếu, phở, cái quán này rất là đặc trưng của Sài Gòn tôi yêu. Rồi tô mì khô. Dạ. Thêm một chén Hoành Thánh nước nha cô. Tô Hoành Thánh nước chứ một chén. Đây các bạn ơi, không cầu kỳ đấy, nhưng mà rất là lâu đời và rất đông khách, chứng tỏ là rất ngon. Và ở đây hình như chỉ bán cái mì xá xíu, hủ tiếu mì xá xíu thôi. Đó. Khi các bạn gọi một tô là cũng là như vậy luôn. Hủ tiếu bên này à. Rồi. Đây vẫn còn bánh tiêu với dầu cho quẩy, thấy vui không? Dạ đúng rồi. Rồi cái đó tô mì. Rồi còn tô hủ tiếu mì với mấy một tô mì nữa. Ủa em trai lại gì vậy? Mì mang về luôn. Rồi cái này tô mì của ai? Cái sợi mì ở đây rất là thơm, rất là thơm và rất là dẻo. Rồi dòng thì cũng như là 2 tô đi. Với một tô mì không có lấy hẹ. Sợi mì này rất là thơm nha, thơm lắm luôn á, dẻo dẻo dai dai nữa. Hoành Thánh không? Có kêu Hoành Thánh không? Dạ Hoành Thánh không, Hoành Thánh không, không có mì vậy. Không có kêu Hoành Thánh không, chứ không đâu có kêu mì. Cái này mì Hoành Thánh hay gì vậy? Hoành Thánh tại của anh này kêu nè. Rồi mình tới bằng ổn đó. Ta hiểu rồi, hiểu mình già lắm rồi đó. Quán mình lâu lắm rồi phải không cô? Quán mình 100 năm. Cô là hậu vệ đời thứ mấy? Dạ, ông cụ ở Trung Quốc qua bán. Dạ. Ông cụ ở bên Trung Quốc qua bán. Dạ. Rồi cụ mắc rồi đó. Cháu bán. Dạ. Dạ cô là đời thứ mấy? Dạ. Cô là đời thứ mấy? Thứ ba. Ba cô.
mì á. Cái đó tô mì không có lấy hẹ. Ai bắt ăn cái bèo hết liền luôn. Nước lèo nước cho người ta đi. Cái dặn là không có lấy hẹ. Đấy đã rồi. Ủa, cái này gì ta? Rồi còn thiếu tô hủ tiếu mì, trụng tô hủ tiếu Dầu mì. mè hả? Ồ, thử nha. Đây, nghe có cái chai này hơi độc đáo nè. Nó thơm lắm, ồ quá. Dầu mè. Tôi ăn gì để gọi luôn. Dạ miền khô. À, cho này Dạ. ba bát mì khô Mỗi nữa. người. 3 hay 4 chút. Dạ ba dắt gì vậy? Rồi cho bạn này một 3 bát mì khô. Các bạn đừng quên ăn là rưới cái dầu mè vô. Thơm nữa, thơm hơn nữa. Rồi đổ vô cái hủ tiếu mì. Ồ, có cái dầu mè vô hay quá. Cái đó là cái hủ tiếu mì, chứ cũng có thêm một cái hủ tiếu mì với một tô mì nữa. Tô hủ tiếu với tô hủ tiếu mì. Nãy giờ trộn lên không biết trộn sao mà còn ớt ở dưới quá trời luôn. Tội bánh mì 100 năm. Đây, bạn thử cái này nha. Nước lèo tuyệt vời. Rất là ngọt, nhưng mà không có bị ngọt Có là nữa. 4 tỷ ta Nó em. ngọt rất là thanh luôn. Đây, thử cái miếng hoành thánh nhà làm nhé. Tất cả ở đây là hoành thánh và mì đều là homemade. Đây mới là điểm đặc biệt của cái mì thắng ký này nhé. Bốn tỷ ba em. Hai tô 54.000 rồi cái nước xanh thì trả chưa? Trả rồi. Nó này 46. Ở đây là đường Võ Thị Sáu, nhưng mà ngày xưa nó là đường Hiền Vương. Đó, những người nằm ở đây Sài Gòn xưa là sẽ biết cái đường này tên là Hiền Vương. Vì sao là mình hồi xưa mình học cái trường La Sang Đức Minh ở phía bên đây là gần đây, cách đây mấy bước. Cái trường đó thông qua bên nhà thờ Tân Định luôn. Ở trên địa bàn này mình rành lắm. Mặc dù lúc đó mình mới có 5-6 tuổi thôi. 5 tuổi mình đi học lớp 1 ở đây. Lớp 2, mình học lớp 1, lớp 2 ở đây, xong rồi tới 7, tới năm lớp 3 là mình về học ở trường Hàng Vi Tập. Cấp 1 trường Hàng Vi Tập ở Bà Chiểu, ở đường Phan Lưu. Đó. Nên mình vẫn còn mới nhớ ăn máng là xưa mẹ mình hay gấp ra ăn mì lắm. Cái sốt mà để làm cái mì khô này, cái vị nó vừa phải vô cùng, làm cảm giác nó không mặn không ngọt, và đặc biệt sợi mì rất là thơm. Mình nếu các bạn rưới thêm một ít dầu mè nữa, excellent. Đây chắc có lẽ
thể là các tín đồ ẩm thực, những người mà yêu thương Calaman từ những clip review ban đầu sẽ rất vui khi thấy mình bắt đầu trở lại đi ăn sáng, đúng không? Mình sẽ cố gắng đi ăn sáng nhiều hơn, đều hơn. Sau khi một thời gian mà cái gián đoạn không đều đặn thì mình quyết định sẽ đi ăn trở lại, bởi vì khẩu vị đã lấy lại rồi, răng cổ nó đầu tốt lên rồi, cứng chắc rồi. Ở đây là số 142 đường Võ Thị Sáu, tìm định vị rất dễ, kế bên cái cửa hàng Ivy Moda thời trang có một cái xe mì bán buổi sáng nha, buổi chiều không biết có bán buổi chiều hay không. Đây có bán buổi chiều không cô? Bán từ sáng tới 3 giờ hả chị? Bán từ sáng sớm 6 giờ sáng tới 3 giờ chiều. Đó. Rồi đừng đến buổi tối nha, buổi tối không có bán. Tiệm mì Thắng Ký 100 năm gắn bó với đất Sài Gòn, dễ thương vô cùng. Sài Gòn lạ lắm. Xin chào quý vị.